Tổng thống Maduro tuyên bố tổ chức ngày đối thoại để sửa chữa sai lầm của chính phủ. Vào thứ Bảy ngày mùng 4 tháng 5 và Chủ nhật mùng 5 tháng 5 tới, tôi tuyên bố một ngày đối thoại, cho phép tất cả các nhánh của cơ quan công quyền nói với chính phủ và Nicolás Maduro về thứ cần phải thay đổi vì lợi ích lớn lao trong cuộc cách mạng Bolivar. Tôi muốn mang tới một kế hoạch thay đổi mọi thứ, cải thiện mọi thứ và sửa chữa sai lầm, ông Maduro nói trước đám đông người ủng hộ trong lễ kỷ niệm Ngày Lao động ở Caracas hôm mùng 1 tháng 5. Cũng trong bài phát biểu, ông Maduro cáo buộc lãnh đạo phe đối lập Juan Guaido, do Mỹ hậu thuẫn, đã cố gắng châm ngòi cuộc đảo chính ở Venezuela. Những người lãnh đạo đảo chính không chỉ lừa dối bản thân mình mà còn lừa dối đế quốc Mỹ, nói rằng tôi sẽ rời khỏi đất nước này, nhà lãnh đạo Venezuela nói, đề cập tới tuyên bố trước đó của Washington rằng ông suýt rời đi tị nạn ở Cuba. Nếu Guaido, kẻ tự phong mình là tổng thống lâm thời, muốn tới được điện Miraflores, tất cả những gì mà anh ta cần làm là chiến thắng trong một cuộc bầu cử, ông Maduro nói thêm. Hôm 30 tháng 4, lãnh đạo phe đối lập Juan Guaido xuất hiện trong một đoạn video dài 3 phút kêu gọi lực lượng vũ trang và người dân tham gia giai đoạn cuối cùng chiến dịch tự do nhằm chấm dứt sự tiếm quyền của chính quyền Maduro. Tuy nhiên, Bộ trưởng Quốc phòng Venezuela Vladimir Padrino López khẳng định quân đội vẫn sẽ đứng về phía Tổng thống Maduro, đồng thời lên án thủ lĩnh đối lập Guaido là kẻ phản quốc. Chính phủ Venezuela sau đó tuyên bố đã đánh bại âm mưu đảo chính. Liên quan tới tình hình tại Venezuela, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo trong cuộc phỏng vấn với Fox News mới đây cho biết Mỹ sẽ không thay đổi lập trường của mình, đồng thời để ngỏ khả năng can thiệp quân sự. Nếu đây là điều cần thiết, Mỹ sẵn sàng triển khai, ông Pompeo cho hay. Cũng trong ngày mùng 1 tháng 5, Ngoại trưởng Mỹ đã có cuộc điện đàm với người đồng cấp Nga Sergei Lavrov về tình hình ở quốc gia Nam Mỹ. Trong cuộc điện đàm, ông Lavrov cảnh báo về hậu quả nặng nề nếu Mỹ tiếp tục can thiệp vào tình hình nội bộ của Venezuela. Chỉ người dân Venezuela mới có quyền quyết định số phận của họ và điều cần thiết hiện nay là các cuộc đối thoại giữa các thế lực chính trị ở quốc gia này vốn đã được chính phủ Venezuela kêu gọi từ lâu. Sự can thiệp từ bên ngoài không giúp ích cho tiến trình dân chủ ở Venezuela, ông Lavrov nhấn mạnh.